Nếu bạn vừa sắm một chiếc MacBook mới, đang tìm kiếm những ứng dụng hữu ích cho công việc, học tập, giải trí, thì chào mừng các bạn đến với vlog What's on my MacBook. Mình là Kira và trong vlog này, mình sẽ chia sẻ tất tần tật những gì có trong MacBook của mình, từ giao diện, setup cho đến cả ứng dụng yêu thích. Chúng mình cùng bắt đầu luôn nha! Trước tiên, nói về chiếc Mac mà mình đang dùng, thì đây là MacBook Pro 14 inch màu đen không gian, chip M4 Pro, phiên bản 1TB. Mình mua đúng vào đợt ra mắt cuối năm ngoái, tính đến nay thì cũng đã được gần 1 năm rồi. Phải nói đây là một trong những nâng cấp đáng giá nhất từ trước đến giờ đối với mình, bởi vì chiếc MacBook này đem lại cho mình hiệu năng cực kỳ mạnh mẽ với chip M4 Pro, CPU 14 lõi và GPU 20 lõi, giúp tối ưu hóa những công việc như edit video, xử lý các tác vụ nặng và thậm chí là chơi game nữa. Mình có làm một chiếc vlog unboxing MacBook Pro kèm so sánh nhanh M4 Pro này với chip M1 Pro cũ mình dùng trước đó. Mình sẽ để link video ở phần mô tả thì các bạn tiện xem thêm nhé. Về phần setup trên bàn làm việc thì chiếc MacBook Pro M4 này là máy chính và cũng là chiếc máy tính duy nhất mình đang dùng. Ở nhà thì mình sẽ kết nối với một màn hình rời. Nhìn thoáng qua thì chắc là các bạn sẽ tưởng là iMac hay là Apple Studio Display, nhưng mà thật ra đây là màn hình Samsung Smart Monitor M9 4K 32 inch và có tần số quét là 120Hz. Chiếc MacBook được kết nối với màn hình rời thông qua một chiếc dây cáp USB-C có hỗ trợ sạc 100W. Thường ngày mình sẽ gập máy lại và dựng trên giá đỡ cho gọn, còn khi cần mở rộng thêm màn hình hoặc là làm những tác vụ nặng như là render video, chơi game thì mình sẽ mở máy ra và đặt lên giá đỡ gấp gọn của Moft để tản nhiệt tốt hơn. Lúc nào cần mang máy đi ra ngoài làm việc thì mình chỉ cần rút dây cáp USB-C ra và mang theo cả giá đỡ gấp gọn này bỏ vào ba lô là xong. Ngoài ra, mình có kết nối MacBook với bàn phím Low Free Flow 2 và chuột GU Attack Shark thông qua USB không dây cắm trực tiếp vào màn hình M9. Và đó là cách mình setup MacBook tại nhà, gọn gàng, tối giản và đủ cho mọi nhu cầu làm việc mỗi ngày. Giờ thì chúng mình cùng nói về giao diện của MacBook nha. Trước đó có một tùy chỉnh nhỏ mà mình cần thay đổi trước. Đây là giao diện MacBook khi mà mình đang kết nối với màn hình rời. Trông nó sẽ hơi bị rộng một chút, nên để các bạn hình dung chính xác hơn về giao diện thường ngày trên màn hình MacBook 14 inch thì mình sẽ đổi sang Larger Text nha. Như vậy thì kích cỡ các icon, thư mục, thanh công cụ hay giao diện ứng dụng nó sẽ giống hơn với trải nghiệm thực tế khi các bạn dùng MacBook hàng ngày. Ok, điểm nổi bật đầu tiên khi nói về giao diện đó chính là hệ điều hành mới macOS 26 Tahoe với giao diện kính trong suốt Liquid Glass tương tự như trên iOS hay là iPadOS. Bạn có thể thấy rõ phong cách này ở thanh menu, Control Center và cả các icon ứng dụng nữa. Bên cạnh đó thì mình cũng thấy có những thay đổi dễ thấy. Ví dụ như ở phần Finder thì giờ đây khung cửa sổ nhìn nó bo tròn hơn và các icon ứng dụng cũng được làm mới lại, điển hình như icon thùng rác này. Và bạn cũng hoàn toàn có thể tùy chỉnh màu sắc của thư mục chỉ với vài thao tác đơn giản trong Setting. Bạn tìm đến dòng chữ Appearance rồi chọn Photo Color. Ví dụ như mình thì sẽ chọn màu xám đậm để đồng bộ với hình nền ở trên máy tính. Hình nền này thì mình tải ở trên website là Unsplash, một nền tảng có rất là nhiều hình nền miễn phí, đẹp và chất lượng cao. Các bạn có thể lên đó tìm cho mình những hình nền ưng ý cho MacBook nha. Ngoài ra, bạn cũng có thể thay đổi phong cách icon và widget, ví dụ như chuyển sang chế độ trong suốt. Mình có đặt chế độ hiển thị này ở trên iPhone Air của mình, nhưng với MacBook thì mình vẫn ưu tiên để hiển thị mặc định. Một cái thay đổi nữa là ở phần giao diện mở ứng dụng. Trước đây thì chúng mình sẽ dùng Launchpad và nó sẽ mở toàn màn hình. Còn bây giờ thì khi mà ấn vào Apps, nó sẽ hiện một ô cửa sổ nhỏ ngay giữa màn hình, trông nó gọn gàng và tinh tế hơn. Và có một điều mình thấy rất là hay, đó là khi bạn ấn nút Escape thì ô cửa sổ Apps nó sẽ thu nhỏ thành Spotlight. Đây cũng là một trong những nâng cấp lớn nhất trên macOS 26, bởi vì Spotlight bây giờ đã được tối ưu, giúp bạn tìm kiếm nhanh hơn và thông minh hơn, không chỉ là ứng dụng hay là thư mục mà còn cả các lệnh tác vụ và đặc biệt là tính năng Clipboard giúp mình lưu trữ lại những gì mà mình đã copy trước đó. Một Control Center ở trên macOS 26 cũng được làm mới với phần hiển thị trong suốt và bo tròn giống hệt như ở trên iPhone và iPad. Bên cạnh những thanh mặc định có sẵn thì mình còn thêm vào một số nút điều khiển khác như là máy tính bảng này, chế độ tự động ẩn thanh dock này, quay màn hình MacBook và bật tắt Background Sounds. Ở đây mình đang để mặc định là tiếng mưa. Đôi khi thì mình cần tập trung học hay làm việc mà không muốn nghe nhạc thì có thể bật âm thanh thiên nhiên ngay tại đây luôn. Và nếu muốn thay đổi âm thanh mặc định, bạn chỉ cần vào mục Accessibility, tìm đến phần Audio và chọn âm thanh nền bạn thích. Ngoài ra thì mình còn thêm một nút điều khiển bật Screensaver. Ở đây mình cài ứng dụng có tên là Flicklo giúp màn hình hiển thị thành đồng hồ khi mà chuyển sang chế độ Screensaver. Mình sẽ đính kèm link tải app ở phần mô tả nha.
Nói về thanh menu, đặc biệt là ở góc trên bên phải, thì mình sẽ có một vài icon mới khi nâng cấp lên macOS 26, ví dụ như là Apple Intelligence. Giờ đây mình có thể chat trực tiếp với Siri thông qua icon này, hoặc đơn giản nhất là bạn ấn nút Command 2 lần. Một số icon như là Bluetooth, Wi-Fi hay là pin thì vẫn giữ nguyên như vậy. Với phần tùy chỉnh âm thanh thì mình thấy có sự thay đổi mới rõ rệt ở phần hiển thị âm lượng tăng giảm. Nếu trước đây khi ta thay đổi âm lượng trên máy tính thì nó sẽ hiển thị ở giữa màn hình, thì giờ đây nó sẽ hiện ở góc trên bên phải như thế này, trông gọn gàng và tinh tế hơn. Và ở đây thì mình có một vài ứng dụng từ bên thứ ba muốn giới thiệu với các bạn. Đầu tiên là ứng dụng gõ tiếng Việt, rất là phổ biến. Mình nghĩ là người Việt mình ai dùng MacBook thì cũng sẽ biết đến app này ha. Tiếp theo là ứng dụng Scroll Reverser. Đây là app dùng để đảo chiều quận và tách riêng cái cài đặt quận cho chuột và trackpad. Mình vốn quen dùng chuột, thế nên thường sẽ cuộn con lăn xuôi theo hướng hiển thị trên màn hình. Nghĩa là cuộn xuống thì trang nó cũng sẽ trượt xuống. Tuy nhiên thì trên MacBook thì phần trackpad mặc định lại bị ngược hướng. Nếu bạn vuốt lên thì nội dung trượt xuống. Vì vậy, app này giúp mình tách biệt hai kiểu cuộn. Với trackpad thì mình vẫn giữ cách vuốt lên để di chuyển xuống dưới. Còn với chuột thì mình có thể cuộn xuống để di chuyển xuống, đúng như thói quen bao lâu nay. Còn đây là ứng dụng Monitor Control Lite, giúp mình tùy chỉnh độ sáng của màn hình máy tính. Khi mà chỉ dùng MacBook thì mình có thể dễ dàng thay đổi độ sáng bằng bàn phím như là F1, F2. Nhưng khi kết nối vào màn hình rời như chiếc Smart Monitor M9 này thì để tăng giảm độ sáng lại phải dùng điều khiển riêng của màn hình, nó khá là bất tiện. Thế nên là nhờ có app này, mình chỉ cần kéo thanh trượt sang trái hoặc sang phải. Thao tác thì y hệt như lúc điều chỉnh âm lượng và độ sáng của màn hình ngoài nó cũng sẽ thay đổi ngay lập tức. Mình rất là recommend ứng dụng này cho những ai thường xuyên sử dụng màn hình ngoài giống mình nha. Ở trên màn hình chính thì mình có một số ô tiện ích là widget đó. Đa phần là các ứng dụng mặc định của Apple như là lịch, thời tiết, ứng dụng viết nhật ký Journal hay là ứng dụng Reminders. Nói về Journal thì đây là ứng dụng ghi chép được Apple tích hợp sẵn từ bản macOS 26 mới nhất này. Rất phù hợp với những ai thích viết nhật ký hoặc là ghi lại cảm xúc hàng ngày như mình. Trong app thì mình sẽ chia các phần journal thành từng danh sách riêng, ví dụ như morning page này, nhật ký buổi tối hay là những ghi chú nhỏ xoay quanh một chủ đề cụ thể nào đó. Bên cạnh widget theo dõi streak thì journal cũng sẽ có ô gợi ý câu hỏi mỗi ngày để mình có thể viết dựa trên chủ đề đó. Đặc biệt, ứng dụng này miễn phí hoàn toàn và nếu mọi người cập nhật lên macOS 26 thì nó sẽ có sẵn trên máy luôn, các bạn có thể trải nghiệm thử nhé. Đối với hai ô tiện ích còn lại, đây là các ứng dụng được đồng bộ từ iPhone của mình. Cái ô có câu khuất hàng ngày là ứng dụng Tide, một app hỗ trợ giấc ngủ, tập trung và thiền với nhiều âm thanh thiên nhiên và nhạc nền thư giãn. Đây là ứng dụng mình dùng thường xuyên nhất trong ngày, từ việc bật các bài tập thiền buổi sáng này, bấm giờ 20 phút để ngủ trưa, bật âm thanh thiên nhiên khi học hoặc làm việc, cho đến cả theo dõi giấc ngủ buổi đêm. Còn ở trên MacBook thì mình sẽ tận dụng ô tiện ích này như một lời nhắn nhủ nhỏ mỗi ngày để mỗi lần mở máy ra lại được đọc một câu nói mới đầy cảm hứng. Và ô cuối cùng có 4 hình tròn nhỏ này là ứng dụng theo dõi thói quen Habit Tracker. Ở trên App Store bây giờ thì có rất là nhiều app tương tự, nhưng mà mình chọn cái app này vì giao diện đơn giản, dễ dùng và đặc biệt là giá rất là rẻ. Mình thậm chí còn mua luôn bản Premium trọn đời á. Ở đây thì mình sẽ thiết lập 4 thói quen cần theo dõi mỗi ngày, bao gồm tập thiền, yoga, viết journal, đọc sách và theo dõi chi tiêu. Cái nào hoàn thành xong thì mình chỉ cần ấn vào là nó sẽ hiện đậm lên, tức là đã hoàn thành thói quen trong ngày rồi. Nói chung là sẽ có một số ứng dụng iPhone mà bạn hoàn toàn có thể đưa cái ô tiện ích lên màn hình MacBook để sử dụng. Mà nhắc đến đây thì mình mới nhớ ra một chi tiết rất là thú vị và tiện lợi mà mình phát hiện khi nâng cấp lên macOS 26 ở cả MacBook lẫn iPhone. Đó là giờ đây khi mà mình bấm giờ bằng ứng dụng Forest ở trên chiếc iPhone Air của mình ấy, thì thời gian đếm ngược tự động nó sẽ hiển thị ở trên menu bar của MacBook luôn. Dù chỉ là một chi tiết nhỏ thôi nhưng mà cá nhân mình thấy nó rất là hữu ích. Còn nói về các thư mục ở trên màn hình desktop thì mình sẽ chia ra làm 3 thư mục chính: cá nhân, công việc và media. Mỗi khi có file tạm thời hay là những cái tài liệu mới tải về thì mình sẽ đưa vào thư mục tương ứng để mọi thứ trông nó gọn gàng và dễ tìm hơn, thay vì để lung tung ở trên màn hình. Giờ thì hãy cùng mình xem ở dưới thanh dock của MacBook có những ứng dụng gì nhé. Ở đây thì đa phần đều là những cái ứng dụng mình dùng hàng ngày, bao gồm ứng dụng bên thứ ba cũng như là một số apps mặc định như là Finder, Settings, Apps hay là Thư viện ảnh. Mình sẽ bắt đầu với ứng dụng Reminders của Apple nha. Đây là ứng dụng To-do list mà mình đã sử dụng hơn 1 năm trở lại đây. Lý do mà mình quyết định từ bỏ các ứng dụng bên thứ ba để quay về dùng Reminders ấy, đó là vì sự tiện lợi trong đồng bộ hóa giữa các thiết bị Apple và đặc biệt là mình có thể theo dõi các đầu mục công việc ngay trên Apple Calendar. Ở đây thì mình sẽ chia danh sách Reminders thành 4 mục chính: cá nhân, công việc, học tập và tài chính. Và kể từ khi nâng cấp lên macOS 26 ấy, thì ứng dụng Reminders có thêm một tính năng mới rất là hữu ích.
Đó là tự động phân loại nội dung công việc vào từng nhóm riêng và thậm chí là app nó sẽ tự đặt tên cho nhóm đó luôn. Thường thì mình sẽ lên to-do list vào đầu ngày hoặc buổi tối hôm trước trên MacBook vì thao tác gọn nhanh và tiện, và sau đó thì dùng iPhone để theo dõi và chỉnh sửa lại nếu cần. Với các ghi chú công việc ngắn hay là thông tin cần lưu trữ mà mình muốn tìm kiếm nhanh thì mình sẽ lưu lại trên Apple Notes, ví dụ như link các sản phẩm mình dùng này hay là danh sách nhạc nền mà mình sẽ cho vào vlog chẳng hạn. Đây là Notion, ứng dụng tất cả trong một giúp mình quản lý nhiều khía cạnh của cuộc sống và công việc. Mình bắt đầu dùng Notion từ năm 2020, bắt đầu chỉ với mục đích ghi chú và lưu trữ kiến thức trong quá trình học thạc sĩ. Sau đó thì dần mở rộng ra cho nhiều mục đích khác nhau, ví dụ như tạo thư viện sách online để lưu lại những cuốn sách mà mình đã và đang đọc, hay là quản lý tài chính cá nhân bao gồm theo dõi chi tiêu hàng tháng, subscription và cả mục đầu tư tiết kiệm nữa. Đặc biệt, Notion còn là công cụ giúp mình quản lý công việc và làm nội dung ở trên YouTube. Tính đến nay là năm thứ 5 mình sử dụng format quản lý này ở trên Notion và mình vẫn hoàn toàn hài lòng với nó. Với mỗi dự án video thì mình sẽ tạo một trang riêng, đặt tên theo tiêu đề dự kiến và sẽ lưu toàn bộ nội dung kịch bản, voice over ở trong đó. Mình sử dụng Notion trên MacBook khoảng 85-90% thời gian, nhất là cho các công việc ghi chú và soạn nội dung. Còn ở trên iPhone hoặc là iPad thì mình chủ yếu dùng để xem nhanh nội dung khi mà không có máy tính, hoặc là check lại script mỗi khi cần quay vlog trước ống kính. Mình có làm một series hướng dẫn sử dụng Notion, các bạn có thể xem để tham khảo về cách sử dụng app này trên máy tính nha. Cạnh Notion là một icon rất là quen thuộc ha, ChatGPT. Nhưng mà có một điều thú vị ở đây, đó là trên MacBook thì không hề có ứng dụng ChatGPT riêng. Vậy cái ChatGPT này từ đâu ra? Câu trả lời đó là từ trình duyệt Safari. Mình sẽ mở Safari, truy cập vào trang ChatGPT. Sau đó thì nhìn lên mục menu bar, chọn File, chọn Add to Doc. Như vậy bạn đã có ngay một web app ChatGPT mà có thể truy cập trực tiếp vào thanh doc thay vì phải mở trình duyệt rồi mới vào web. Và mẹo nhỏ là bạn cũng có thể làm tương tự với bất kỳ website nào mà bạn hay dùng để có thể mở nhanh chỉ với một cú click từ thanh doc. Nhắc đến Safari thì đây là trình duyệt mặc định ở trên macOS, và mặc dù mình nghĩ nó rất là tốt nhưng lại không phải là trình duyệt mà mình dùng hàng ngày. Google Chrome cũng không phải. Trình duyệt chính của mình chính là Dia Browser, là cái icon ngay bên cạnh ChatGPT á. Đây là một trình duyệt AI có tích hợp thanh chat ngay bên phải màn hình. Khi ấn vào thì nó sẽ mở ra một ô chat nhỏ. Mình có thể hỏi bất cứ điều gì, giống hệt như ChatGPT, nhưng mà tiện hơn ở chỗ là ô chat nó nằm ngay trong tab mà mình đang mở. Có khá là nhiều tính năng hay ho mà thanh chat này mang lại. Ví dụ như mình có thể nhờ Dia viết email phản hồi dựa trên giọng văn mà mình đã cài đặt sẵn trước đó. Ở trên YouTube thì Dia có thể tự động tóm tắt nội dung video, và nếu cần thì nó còn phân chia rõ từng mốc thời gian để người xem có thể dễ theo dõi. Trên Google Maps thì mình có thể mở thanh chat và hỏi luôn, ví dụ như xung quanh khu này có quán cà phê nào nổi bật không, rất là tiện ha. Và điều mình thích nhất ở Dia Browser là nó có thể lưu lại các kỹ năng tương ứng với từng yêu cầu nhất định. Ví dụ như mình lưu skill là sum để tóm tắt nội dung tab đang mở này. Hay là đợt này khi mà mình đang làm file lịch trình đi Nhật thì mình có skill là Jikoku dùng để tóm tắt các chặng tàu khi mà tra Google Maps, rất là tiện lợi. Nói chung thì đây là một trình duyệt rất mạnh mẽ và thông minh, cực kỳ phù hợp với những ai thích tự động hóa và tối ưu công việc. Tuy nhiên thì hiện tại trang chủ của Dia lại không thể truy cập được ở Việt Nam, nên nếu bạn muốn tải thì sẽ cần đổi đường truyền VPN để vào được á. Nhắc đến VPN thì mình dùng NordVPN chủ yếu để đổi đường truyền sang Nhật. Như vậy mình có thể truy cập và xem một số chương trình truyền hình web Nhật như là TV, hoặc là xem các show thực tế ở trên Netflix, vì ở Việt Nam thì Netflix hầu như chỉ có phim thôi á. Và khi mà đã đổi được đường truyền sang nước ngoài rồi thì mình cũng có thể truy cập trang chủ của Dia Browser. Mình cũng đã làm một vlog chia sẻ cụ thể hơn về trình duyệt này, các bạn có thể xem thêm ở trong vlog đó nha. Mình có Spotify, một nền tảng nghe nhạc trực tuyến nơi mình có thể nghe hàng triệu bài hát, podcast và playlist được cá nhân hóa dựa trên thói quen và sở thích của mình. Dạo gần đây thì playlist yêu thích của mình bao gồm nhạc phim Demon Slayer này, các bản OST của Hiroyuki Sawano trong Attack on Titan. Còn khi muốn nghe K-pop nhẹ nhàng thì mình hay chọn nghe nhạc của Choi Yuri. Còn nếu muốn nghe nhạc J-pop hoặc là nhạc chill thì mình sẽ mở J-pop hit hoặc là playlist Tokyo Joshi. Tiếp đến là bộ ba ứng dụng chỉnh sửa hình ảnh và video của Adobe, bao gồm Premiere Pro, Photoshop và Lightroom. Adobe Premiere Pro là ứng dụng chính và gần như là duy nhất mà mình sử dụng để edit toàn bộ các vlog ở trên YouTube, cũng như là các video dọc như Instagram Reels. Nếu bạn hỏi vì sao mà mình không dùng Final Cut Pro ấy, thì lý do là bởi vì mình vốn là người dùng Windows lâu năm và đã quen làm việc trên Premiere Pro từ trước. Thế nên là khi chuyển sang Mac thì mình vẫn giữ nguyên workflow này cho đồng nhất.
Ngoài ra thì mình cũng có cài đặt CapCut ở trên máy tính, nhưng mà gần như chỉ dùng cho một mục đích duy nhất, đó là sử dụng tính năng tự động tạo phụ đề. Đại khái là nó sẽ tự động chuyển lời nói trong video thành văn bản và hiển thị phụ đề tương ứng theo thời gian. Tính năng này thì Premiere Pro cũng có nhưng lại chưa hỗ trợ tiếng Việt, thế nên mình phải dùng CapCut để làm bước này. Với những hình ảnh cần chỉnh sửa chuyên sâu một chút, ví dụ như ghép ảnh, xóa phông hay là tinh chỉnh chi tiết thì mình sẽ dùng Photoshop. Còn để chỉnh màu thông thường thì mình sẽ sử dụng Lightroom. Mình có lưu sẵn một vài preset màu ảnh yêu thích. Và mỗi khi chỉnh thì chỉ cần apply preset đó là gần như đã có ngay một tấm ảnh với màu sắc ưng ý rồi. Nhân tiện đang nói về một số ứng dụng liên quan đến công việc làm content thì để mình giới thiệu thêm 2 ứng dụng khác mà mình sử dụng thường xuyên nha. Đầu tiên là Audacity, ứng dụng mình dùng để thu âm voice over cho vlog. Cũng giống với Premiere Pro thì mình đã sử dụng Audacity từ hồi còn dùng máy tính Windows, chắc cũng phải cỡ gần 15 năm rồi á. Thế nên là khi chuyển sang MacBook thì mình vẫn giữ thói quen dùng app này, dù biết là MacBook có sẵn những lựa chọn khác như là QuickTime Player hay là GarageBand để thu âm. Và ứng dụng còn lại là Agisub, một công cụ dùng để tạo và chỉnh sửa phụ đề. Với những video trên YouTube có người xem đến từ nước ngoài thì mình thường sẽ tạo thêm phụ đề cho các ngôn ngữ khác. Và Agisub chính là công cụ mình sử dụng để tạo phụ đề dưới dạng file SRT, là một định dạng mà YouTube hỗ trợ trực tiếp khi upload video. Workflow cơ bản khi mình tạo phụ đề sẽ như sau. Đầu tiên là mình sẽ trích xuất phụ đề gốc từ ứng dụng Premiere Pro dưới dạng file SRT rồi mở bằng Agisub. Sau đó mình sẽ lưu phụ đề này dưới dạng text, copy toàn bộ nội dung để dịch sang ngôn ngữ mong muốn, thường là qua Google Translate hoặc là bây giờ là ChatGPT, sau đó dán ngược lại vào file SRT cũ. Cái này giúp giữ nguyên toàn bộ mốc thời gian của phụ đề gốc, chỉ thay đổi phần ngôn ngữ thôi. Nếu bạn thường xuyên phải làm phụ đề đa ngôn ngữ thì Agisub là một công cụ cực kỳ đáng để thử nha, vì nó nhẹ, chính xác, lại cho phép tùy chỉnh từng chi tiết dòng phụ đề á. Với các ứng dụng học tập, nghiên cứu thì mình có một vài ứng dụng sau ở trên MacBook. Đầu tiên là 2 ứng dụng đọc sách, Books và Kindle. Books là ứng dụng mặc định của Apple. Cái hay của ứng dụng này đó là mình có thể tải file sách ebook dưới dạng EPUB về máy. Sau đó chỉ cần nhấn chuột mở là cuốn sách đó nó sẽ tự động được import vào app Books và đồng bộ ngay trên các thiết bị Apple. Ngoài Books ra thì mình cũng có app Kindle, chủ yếu là để tìm và mua sách tiếng Nhật thông qua nền tảng Amazon. Cơ bản nhìn chung thì mình sẽ sử dụng 2 ứng dụng đọc sách này chủ yếu ở trên iPad chứ không phải là MacBook. Thế rồi mình có Anki, một phần mềm học flashcard cực kỳ nổi tiếng, đặc biệt hiệu quả cho việc học ngôn ngữ hoặc là ghi nhớ các kiến thức dài hạn. Điểm hay của Anki là nó ứng dụng phương pháp lặp lại ngắt quãng, spaced repetition, giúp mình ôn tập những thẻ mà mình sắp quên, từ đó ghi nhớ lâu hơn mà không tốn quá nhiều thời gian. Mình từng sử dụng Anki rất nhiều, đợt còn đang ôn thi tiếng Nhật JLPT, hiện tại thì tạm thời chưa sử dụng nhiều lắm. Ngoài ra thì còn có Notability, một app ghi chú mà mình sử dụng thường xuyên ở trên iPad. Mình tải Notability về MacBook với mục đích chính là để import một số file PDF, ví dụ như là sách giáo khoa, tài liệu học tập vào app, sau đó thì sử dụng ở trên iPad. Thi thoảng thì mình cũng sẽ mở trực tiếp tài liệu đó trên màn hình MacBook để mình có thể tận dụng màn hình iPad cho việc ghi chú. Cuối cùng là đến các tựa games ở trên MacBook. Mình nghĩ là cũng sẽ có nhiều bạn tò mò là mình chơi những game gì ở trên này ha. Đầu tiên là Cyberpunk 2077, một tựa game bắn súng nhập vai rất là nổi tiếng, lấy bối cảnh tại thành phố tương lai nơi mà con người có thể nâng cấp cơ thể bằng công nghệ và cấy ghép. Đây là phiên bản chính thức dành cho macOS mới được ra mắt vào mùa hè năm nay và phải nói là hiệu năng trên MacBook Pro chip M4 Pro cực kỳ ấn tượng. Game chạy rất là mượt, đồ họa đẹp và cá nhân mình thì thấy đây là một trong những tựa game hiếm hoi được tối ưu tốt ở trên Mac. Nếu bạn đang dùng máy chip M3 hoặc M4 thì hoàn toàn có thể trải nghiệm Cyberpunk 2077 ổn định cả về hiệu năng lẫn hình ảnh. Tiếp theo là Solo Leveling Arise, là tựa game RPG gacha được chuyển thể từ bộ webtoon và anime cùng tên rất là nổi tiếng. Gameplay của game này thì cực kỳ đã tay, hiệu ứng chiến đấu đẹp mắt và ngoài nhân vật chính là Song Jinwoo thì mình có thể mở khóa và chơi nhiều nhân vật khác. Bên cạnh phần Story Mode giống với cốt truyện thì game này nó cũng sẽ có nhiều chế độ chơi khác, ví dụ như là đấu với boss quái vật để thu về bộ giáp và phụ kiện này, chế độ đo thời gian diệt boss và một số chế độ sẽ có bảng xếp hạng theo các server để cạnh tranh với các game thủ khác. Nhìn chung thì hầu hết các chế độ sẽ có các level tăng dần độ khó, phần thưởng sẽ xoay quanh các món đồ được dùng để làm vật liệu nâng cấp sức mạnh và tăng level cho Song Jinwoo cũng như là các nhân vật khác trong trò chơi. Mình chơi Solo Leveling Arise chắc cũng được gần 1 năm rưỡi rồi. Ban đầu thì mình chơi chủ yếu trên iPad, sau đó thì chơi cả trên MacBook. Thật ra game này thì chưa có bản chính thức trên macOS, thay vào đó thì mình sẽ sử dụng một ứng dụng trung gian có tên là PlayCover. Ứng dụng này sẽ cho phép cài đặt và chơi các app iOS và iPadOS trực tiếp trên Mac. Trên PlayCover thì mình sẽ chỉ chơi đúng game Solo Leveling Arise này thôi. Ngoài ra thì mình còn chơi thêm vài tựa game thông qua Steam nữa. Ai mà hay chơi game thì chắc là quá quen với Steam rồi ha.
Đây là nền tảng mua và chơi game lớn nhất hiện nay trên PC và MacBook. Mình dùng Steam từ hồi còn chơi mấy game như kiểu CSGO hay là PUBG cách đây 7-8 năm rồi. Còn bây giờ thì chủ yếu là chơi mấy game kiểu chill chill, nhẹ nhàng hơn, và đặc biệt là chạy tốt trên macOS. Một trong số đó là Enjoy. Đây là một game mô phỏng cuộc sống giống như kiểu The Sims 4 á, nhưng mà được phát triển bằng Unreal Engine 5 nên đồ họa cực kỳ chân thực và chi tiết. Có đợt mình cho vợ chơi thử mà vợ thích phần tạo hình nhân vật lắm, ngồi suốt cả buổi chiều chỉ để hoàn thiện được một nhân vật thôi. Gameplay thì cũng na ná The Sims 4 nhưng mà nhiều tính năng hơn, đặc biệt là phần xây dựng và tùy biến không gian sống được tối ưu rất là tốt. Nói chung nếu bạn thích thể loại life simulation kiểu vừa chill vừa sáng tạo thì Enjoy là một tựa game chắc chắn không thể bỏ qua. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể tìm chơi thử một số tựa game ở trên Steam như là Hades 2, Haste, Neva, hay là bạn nào thích mèo thì nhớ chơi Stray nha. Và đó là tất cả những gì có trong chiếc MacBook Pro của mình. Hy vọng là phần chia sẻ vừa rồi sẽ giúp các bạn tham khảo thêm được vài ứng dụng và tựa game hay ho để tải về và sử dụng trên MacBook của bạn nhé. Hiện tại thì Apple cũng vừa mới ra mắt dòng MacBook chip M5 với khá nhiều cải tiến về hiệu năng so với dòng M4 trước đó. Tuy nhiên, cá nhân mình thấy M4 Pro và M4 Pro Max vẫn là hai lựa chọn rất là ổn, đặc biệt với những ai vừa edit vlog, vừa chơi game, vừa làm các tác vụ nặng giống như mình. Nhưng mà mình cũng khá là tò mò xem hiệu năng của M5 nó sẽ khác biệt thế nào so với chip M4. Mình cũng có đăng vlog What's on my iPad, có gì trên iPad của mình ở trên kênh YouTube này. Nếu bạn quan tâm đến cách mình setup iPad và các ứng dụng mình đang dùng thì nhớ ghé xem nha. Còn What's on my iPhone Air thì chắc là chờ mình thêm xíu nữa nha. Cảm ơn các bạn đã xem hết vlog này và hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo nha. Bye!